Automation Lab xin chào các bạn. Hôm nay Nam sẽ cùng các bạn lập trình với EcoStruxure Control Expert, trước đây được biết đến là Unity Pro. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn lập trình với các ngôn ngữ như Ladder ST, EL và FBD theo cái tiêu chuẩn ESC 61131. Còn riêng ngôn ngữ SFC thường dùng để lập trình cho các quy trình như tiêu chuẩn ISA 888. Nam sẽ làm một video chi tiết khác để hướng dẫn sau. Đầu tiên, Nam tạo một section mới trong Logic và lập trình điều khiển bắt tắt động cơ với ngôn ngữ Ladder. Nam sẽ sử dụng hai công tắc thường mở, một chỗ nút chạy và một chỗ trạng thái động cơ, cùng với một công tắc thường đóng cho nút dùng. Ba công tắc này sẽ điều khiển ngõ ra là động cơ. Chúng ta sẽ dùng kết nối ngang để cặp nguồn từ công tắc đến động cơ và kết nối dọc để tạo mạch song song. Sau khi thiết lập, chúng ta nhập đúp vào công tắc để tạo biển. Nam sẽ đặt tên cho các biển là Start, Stop và Motor. Sau khi hoàn tất rồi, chúng ta sẽ kiểm tra chương trình và sử dụng bằng Animation để theo dõi hoạt động. Như các bạn có thể thấy, nút Start và Stop đã hoạt động đúng theo logic lập trình. Tiếp theo, chúng ta sẽ lập trình kiểm soát mức nước trong bể bằng ngôn ngữ ST. Thì trong thực tế, các bể nước thường có cảm biến mực nước để đảm bảo không bị tràn hoặc hết nước. Khi yêu cầu xa nước, hệ thống sẽ tự động xa cho đến khi gần cảng thì dừng lại. Ngược lại, nước sẽ được bơm vào đến khi Trong chương trình này, Nam sẽ đặt mực nước đáy là 9.500 và mức nước cạn là 500. Chúng ta sẽ tạo các biến mô phỏng mực nước và điều khiển. Để mực nước sẽ là biển kiểu int và các biển điều khiển là kiểu bool. Sau đó, tại chương trình và kiểm tra bằng Animation, các bạn sẽ thấy khi mực nước thay đổi, các cảm biến cũng thay đổi theo như đã lập trình. Với ngôn ngữ Instruction List, Nam sẽ hướng dẫn các bạn lập trình một ứng dụng đơn giản, tính trung bình cộng của 4 biển ngõ vào và xuất kết quả ra một ngõ ra. Các bạn lập trình theo hướng dẫn, sau đó chúng ta sẽ tải chương trình và kiểm tra kết quả. Tiếp theo sẽ là lập trình điều khiển trạm bơm bằng ngôn ngữ FBD. Sử dụng các hàm OR và E để điều khiển. Thì đầu vào là nút chạy và trạng thái bơm. Điều kiện để bơm hoạt động là nút Dũng khẩn cấp và bơm đã sẵn sàng. Ngoài ra, Nam sẽ tạo cơ chế để kiểm tra việc động cơ có đang chạy hay không. Sau khi nhấn nút chạy, tín hiệu sẽ được bắt trong 15 giây. Nếu trong khoảng thời gian này không có phản hồi từ động cơ, hệ thống sẽ tự động ngắt tín hiệu điều khiển. Chúng ta sẽ dùng cái nút Stop để reset trạng thái này. Các bạn hãy lập trình và chạy thử để kiểm tra nhé. Nam muốn chia sẻ thêm với các bạn về một tính năng rất hữu ích, đó là khả năng tạo khỏi chức năng riêng. Các bạn chỉ cần đúp chuột vào thư mục Derived FB Type và tạo khỏi Liquid Pump. Các biển đầu vào sẽ bao gồm các thông tin như nút chạy, Dũng và phản hồi bơm, còn ngó ra sẽ là tín hiệu điều khiển bơm và tín hiệu báo lỗi. Chúng ta sẽ chuyển toàn bộ logic từ chương trình chính sang khỏi chức năng này. Đổi tên biến tương ứng và sử dụng khỏi này trong chương trình chính. Việc này sẽ giúp chúng ta tiết kiệm thời gian lập trình và dễ dàng tái sử dụng khi cần. Cuối cùng, chúng ta sẽ tải chương trình xuống và kiểm tra hoạt động của hệ thống. Nếu các bạn muốn xem chi tiết các logic bên trong khỏi, chuột phải vào khối chức năng và chọn Refine. Vậy là chúng ta đã hoàn thành việc lập trình với các ngôn ngữ Ladder, ST, EL và FBD. Nếu có thắc mắc hoặc trao đổi, các bạn cứ comment bên dưới. Nam sẽ hỗ trợ và tư vấn các bạn. Chúc các bạn thành công!